bây giờ lấy chi phí dùng lúa xong đã ông đã làm gì luôn làm gì đó đây quả là bây giờ xong luôn này các bạn này nhưng mà phải này quả mọc luôn này chia hoa được mọc tích máu chiên nhé mọc viêm sân viêm mọc cái em cho em thêm cũng đâu còn cho đầu cặp buông rồi thì dơ nha phải xảy ra đo sai thằng chủ của mình đâu đo rồi này này ai sai phần khang ní khang ấy cho đi ta con số nó vùng chặt đó có lẽ mới nhưng đó mới đôi tất này rồi chẳng được này thì có cùng miên nó chặt đầu crack phăng cả rồi còn bàn tay khi họ khơi ní ha ở chân và cọp luôn chỗ là to quá tại sao to nó cứ cọp chân à viên đặt cho nó làm bay đi muối lo cà phê à về to sẽ từ lo cả hàng nè đây về miền Bờ đã SDP hàng nông muối hàng đi muối nè cái này bàn tay vẫn đã thở Việt thừa ní là ra viên ní bằng speaker này Việt speaker với thư có là chính những đại SD mới chọc chặt bàn
bán lùi mượn khay máy nhầm 100 xong rồi thế nó vinh mấy chạy thế nó lấy mong thức ca mong thứ ấy nữa đang cả hai mà ở tây mà tia lui tia ấy về mong thức ca nữa chăm mong chân đã toàn man ta chiên mà ta chiên rồi bố lui này ấy ta chiên vẽ lui cái bọn có đó